Thăm Mo là cái tên đã quá quen thuộc với những người chơi cà phê rồi. Giải sản phẩm rộng từ A đến Á, build và hiệu năng tốt và giá thành dễ tiếp cận khiến cho mỗi người khi chơi cà phê gần như đều phải có một cái dụng cụ nào đó của Thăm Mo trong cái góc pha chế của mình. Nhưng mới đây Thăm Mo đã có một cái bước chuyển mình rất là lớn trong cái hệ sản phẩm của mình. Đó chính là cho ra đời một chiếc máy xay bằng điện. Tên nó là Thăm Mo Sculptor 078. Sculptor là nhà điêu khắc và 078 là size của lưỡi xay 78mm. Và bây giờ chúng ta cùng tìm hiểu sâu hơn về Thăm Mo Sculptor 078. Trước khi bắt đầu thì mình xin gửi lời cảm ơn đến anh Phương bên iCup hoặc là Thăm Mo Việt Nam đã cho mình mượn chiếc Sculptor 078 này về. Đây là chiếc Thăm Mo Sculptor 078 duy nhất ở Việt Nam tại thời điểm này. Nếu mà bạn chưa like, chưa subscribe hay là chưa bật nút chuông thông báo ở kênh Espresso Maker, hãy làm điều đó để tạo động lực cho chúng mình tạo ra nhiều những cái nội dung hơn nữa về những cái sản phẩm mới nhất, đặc sắc nhất và thú vị nhất. Giờ thì bắt đầu rồi. Đầu tiên phải nói là Thăm Mo thực sự đã muốn làm gì đó với cả cái chiếc máy xay điện đầu tiên của mình với một cái thiết kế rất là đẹp như thế này. Ngôn ngữ thiết kế trang nhã và tối giản vẫn cứ là cái định hướng thiết kế của Thăm Mo từ trước đến giờ và nó không có điểm khác biệt đối với người em mới nhất được ra mắt này. Vấn đề là làm đơn giản, làm tối giản nhưng mà làm không chất thì nó sẽ thành đơn sơ. Vì vậy chúng ta sẽ check ngay chất lượng hoàn thiện của chiếc Thăm Mo Sculptor này. Đầu tiên phải nói đến cái nước sơn này. Nó là một cái nước sơn nhám, lì, đẹp và rất là dày. Đây, bạn nghe cái tiếng mà nó cạ vào nhau này. Độ nhám khá là cao và mình nghĩ là cái sơn như này nó sẽ không dễ để bị xước. Cái sự mới, cái sự bền bỉ về cái mặt thẩm mỹ của chiếc Thăm Mo Sculptor 078 nó sẽ được duy trì khá lâu với cả một cái nước sơn chất lượng như thế này. Thân máy hầu hết được làm bằng kim loại có vẻ là thép 304, trông rất là chắc chắn. Cả cái phần cối và cái phần trục bên dưới này được làm nguyên khối, mượt mà và nó được nối với phần đế một cách không thể hoàn hảo hơn, làm cho chúng ta cảm giác về một chiếc máy trông rất là nồi đồng cối đá, rất là chắc chắn. Và đây, nghe cái tiếng cực kỳ là chắc chắn, và khi mà chúng ta nhấc nó lên thì nó cũng rất là nặng, nó sẽ rơi vào khoảng tầm 7 cho đến 9 kg gì đấy. Cái chất lượng build này đem đến cho mình một cảm giác không Thăm Mo một tí nào. Tất nhiên là mình không có ý chê chất lượng build của Thăm Mo nói chung. Thăm Mo làm đồ rất tốt, rất bền. Nhưng để đạt được đến cái cảm giác cao cấp như thế này thì đây mình nghĩ là một cái bước chuyển mình của Thăm Mo hướng đến một cái sản phẩm với chất lượng cao cấp và tiêu chuẩn cao hơn hẳn trước kia. Thiết kế này nó có xu hướng bo tròn mọi thứ. Chúng ta có rất nhiều những cái chi tiết hình tròn, hay là kể cả những cái phần đế này nó là cái hình chữ nhật, hình vuông thì nó vẫn đều được bo tròn một cách nhất định. Thì đây là cái ADN của Thăm Mo rồi. Họ có xu hướng làm mọi thứ tròn tròn, đáng yêu, dễ chịu, dễ tiếp cận, phù hợp với cả phái mạnh lẫn phái yếu. Về cái tính thẩm mỹ của nó thì mình không phủ nhận, nhưng mà để mà nói về cái cá nhân hơn một chút thì mình thích cái thiết kế vuông vức, mạnh mẽ kiểu Fellow OD hơn. Tiếp theo, yếu tố từ tính là một trong những yếu tố được Thăm Mo phát triển rất là tốt ở Sculptor. Cốc đựng cá, tất nhiên rồi, núm chỉnh cỡ xay, đó, wow, hay là cả cái phần nắp này nữa. Những yếu tố từ tính này thực sự đáng khen. Nó vừa tạo nên một cái cảm giác cao cấp mà nó cũng cho chúng ta một cái khả năng vận hành chiếc máy tiện lợi, mềm mại và cực kỳ dễ chịu. Tiếp theo là phần hopper. Cái phần hopper này thực ra trông nó hơi nhỏ nhưng mà nó cũng không thể làm to hơn được. Về cái chất liệu của nó thì đây là một cái chất liệu nhựa đặc và rất là dày. Ở cái phiên bản màu trắng thì chúng ta sẽ thấy rõ hơn về cái dụng ý mang tính thẩm mỹ của nhà sản xuất. Còn đối với phiên bản màu đen này, cơ bản là trông nó đen nhám như này thôi. Tiếp theo là cái thiết kế này mình nghĩ là đem đến một cái cảm giác mới lâu hơn cho cái phần hopper này của chiếc Sculptor, khi mà ở những cái phần bên trong này nó sẽ có xu hướng bị xước liên tục, nhưng mà ở một cái độ dày cao như này thì chúng ta sẽ không thể nhìn được vào cái phần xước ở bên trong, giống như là cái chiếc Fellow OD nó làm một cái nhựa rất là mỏng, qua đấy thì chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy là cái việc bên trong nó bị xước, trông nó sẽ cũ đi khá là nhanh. Từ tính được hỗ trợ ở cái phần nắp này cũng khiến cho cái trải nghiệm tra cà phê vào cối của chiếc Sculptor thì thú vị hơn rất là nhiều, khi mà chúng ta đôi khi chỉ cần trượt ra như này thôi chứ không cần phải mở cái nắp này ra. Thực ra thì cái phần này thì với Fellow OD thì chúng ta vẫn làm được, nhưng mà nó không có từ tính và cái nắp nó hơi mỏng cho nên là nó không được sướng. Rất là mượt. Cái việc mà hơi lạm dụng từ tính như này khiến cho Thăm Mo họ làm cái gen ở đây rất là mỏng, nó khiến cho cái nắp này nếu mà chúng ta làm chuồn nhẹ nhàng thì không sao cả, nhưng mà nhiều khi mà hơi ẩu một tí thì nó có thể bung ra, cái đấy thì hơi khó chịu một chút. Đây là cụm tinh chỉnh lưỡi xay, nhìn thì cũng tương đối đẹp, nhưng ok rồi, nhưng mà vặn sướng hay không nó mới là quan trọng.
nó mượt mà, nó êm ái, nó dễ chịu rồi, nhưng mà nó thiếu đi một chút sự nhẹ nhàng để có cái cảm giác cao cấp thực sự. Tiếp theo thì cái vấn đề là cái phần chỉnh này, nó làm hơi nông khiến cho cái tay của chúng ta đặt vào để chỉnh ấy, nó đã hơi nặng rồi, nó còn hơi nông, làm cho cái việc vặn mình cảm thấy là cần phải tỉ mỉ hơn một chút nữa. 18 số, mỗi số có 2 cấp, nghĩa là chúng ta tổng có 36 click để tinh chỉnh, từ mịn nhất dành cho Aeropress hay là Mocha Pot cho đến thô nhất dành cho Frame Press và Cold Brew. Bên trong cái phần tinh chỉnh cỡ xay này là bộ lưỡi xay mang tên Hybrid Ghost, được phát triển bởi đội ngũ thiết kế của Thammo. Nó khác với cả những cái loại lưỡi dẹp bình thường khi mà một nửa vòng ngoài của nó sẽ có hình dạng như thế này. Nguyên nhân Thammo chọn cái thiết kế này cho lưỡi xay của mình vì họ cho rằng đối với cả những cái loại lưỡi dẹp bình thường, hạt cà phê sau khi mà được đẩy từ phía trung tâm lưỡi và được nghiền sau đó xay ra ngoài sẽ có rất nhiều những cái hạt bị bám lại ở bên trong lưỡi và bị xay đi xay lại nhiều lần. Qua đấy nó tạo ra nhiều hạt mịn và sinh ra nhiều nhiệt. Thì đối với cả cái thiết kế nó gọi là Hybrid Ghost này thì Thammo cho rằng nó sẽ hạn chế được tối đa cái hiện tượng đấy. Hiện tượng nào thì hiện tượng, nhưng mà quan trọng nhất là sau khi xay xong thì hạt nó phải đều. Thì câu trả lời là Thammo Sculptor 078 cho cái khả năng xay cực kỳ đều, tỷ lệ hạt mịn cực kỳ thấp, đến nỗi mà sau khi xay xong mình rất là giật mình và ấn tượng bởi cái sự đồng đều của hạt, cũng như là cái hạt mịn gần như là rất khó để nhìn thấy bằng mắt thường. Tiếp theo là so với cả những cái cối xay như là Comandante hay là Fellow OD, đó đều là những cái cối xay thực sự tốt dành cho pour-over. Chiếc Sculptor của chúng ta nó cũng đem đến một cái tỷ lệ hạt đồng đều, khi mà nhìn bằng mắt thường nó cũng vượt trội hơn hẳn. Với Sculptor thì chúng ta sẽ pha ra những cái ly cà phê, những cái bình pour-over tròn đầy, tròn trịa, trong trẻo và cái hương vị của nó cực kỳ rõ ràng. Những nhóm hương sáng như là hương hoa hay là những hương quả chín mọng nó được khai thác tốt hơn ở Sculptor so với cả Fellow OD trong một trải nghiệm của mình. Ngoài ra thì cái độ rõ ràng trong hương vị của Sculptor nó cũng có phần nào đó vượt trội hơn. Thì điều đấy cũng cho thấy rằng sự đầu tư cho những cái chiếc máy xay ấy, nó có ảnh hưởng rất là lớn đối với quá trình mà chúng ta trải nghiệm hương vị. Và có một cái chi tiết rất thú vị nữa của những cái máy xay cao cấp nó mới có và chúng ta cũng có ở Sculptor, đó chính là cái phần hiệu chỉnh RPM. RPM nghĩa là Rotate per Min, nghĩa là số vòng quay trên phút, hay về cơ bản nó là tốc độ xay đấy các bạn. Và đối với cả chiếc Thammo Sculptor 078 chúng ta sẽ có thể tùy ý hiệu chỉnh ở cái ngưỡng là từ 800 cho đến 1400 RPM. Và chức năng này có ý nghĩa gì à? Đây là hai cái ý nghĩa chính của chức năng này, ít nhất là đối với mình. Đầu tiên là mỗi cái loại hạt ở mỗi cái mức rang khác nhau nó sẽ có độ cứng hay là độ tơi xốp khác nhau, hay là những cái giống hạt khác nhau nó cũng có những cái thể chất khác biệt, qua đấy có hạt thì cứng, có hạt thì tơi xốp. Cái việc hiệu chỉnh được RPM ấy, đối với cả những cái loại hạt cứng chúng ta sẽ chỉnh cái RPM ở cái mức cao hơn, qua đó khiến cho motor nó không phải gồng lên một cách quá là nặng nề, ảnh hưởng đến cái hiệu năng hoạt động lâu dài của cái phần motor. Đối với cả những cái loại hạt mà có độ tơi xốp cao ấy, chúng ta sẽ có xu hướng là giảm cái mức RPM xuống tối đa có thể, làm sao cho cái việc xay nó diễn ra chậm một chút nhưng mà nó ít tạo ra ma sát hơn, ít hạt mịn hơn và nó cũng sinh nhiệt ít hơn. Tiếp theo là ở khía cạnh trải nghiệm hương vị thì mình đã có một cái bài test nhỏ, qua đấy mình pha hai bình pour với những cái yếu tố gần như là giống hệt nhau. Qua đấy thì một bình mình chỉnh ở tốc độ là 800 RPM và một bình ở tốc độ 1400 RPM. Thì cái bình ở cái mức 800 RPM nó cho ra hương vị trong sáng rõ ràng hơn. Còn cái bình ở 1400 RPM nó đem đến một cái bình cà phê dày hơn, đậm hơn, ngọt hơn một chút và có cái độ tương phản cao hơn. Thì đấy, cái việc mà chúng ta có thể chỉnh được cái RPM này nó cũng đem đến cho chúng ta những cái trải nghiệm mới về cái việc thưởng thức hương vị, và nó cũng đem đến những cái vấn đề mới để chúng ta phải giải quyết với cả bình cà phê hàng ngày. Và khi mà đi xuống dưới này thì bạn cũng thắc mắc là cái miệng da cà của Sculptor có gì mà trông nó lằng nhằng thế, đúng không? Thì đây là một cái thiết kế rất là sáng tạo của Thammo để đẩy hết những cái phần cà phê sau khi được xay ra nó vẫn còn bị đọng ở bên trong cái phần miệng này và bên trong lưỡi xay ra ngoài. Nguyên lý là tạo ra sự rung động để đẩy hết tất cả những cái bột cà phê đấy xuống thôi. Thì đây là một cái thiết kế rất thông minh này. Nó làm ra một cái lẫy để sau khi mà chúng ta vặn một nửa vòng nó sẽ bật ra một lần. Thì ngoài việc đây là một thiết kế thông minh, gọn gàng và nó có cái độ thẩm mỹ cao ra thì cái hiệu năng nó đem lại rất là lớn. Đối với cả những cái shot xay của mình khoảng tầm 15 cho đến 20 gram cà phê thì mỗi lần mình sẽ trung bình chỉ bị đọng khoảng tầm 0,1 gram cà phê thôi. Đấy là một con số khá là ấn tượng. Ok, đến cuối cùng thì chúng ta chỉ còn một cái nút nhỏ ở đây. Đây chính là cái nút bật tắt.
Về công năng thì nó hoạt động rất là tốt, ấn bật là bật, ấn tắt là tắt. Ngoài ra thì nó có cảm giác ấn khá là sướng. Khi mà chúng ta bật cái cối Thammo Sculptor 078 này lên, nó sẽ không có cái chế độ tự động dừng khi mà nó đã phát hiện ra là mình không còn cà phê để xay nữa, mà nó sẽ tự động tắt sau 60 giây. Thế thôi, thì đấy mình nghĩ là một cái điểm trừ nhỏ trong chức năng của một chiếc cối. Về cơ bản thì cái motor có nên được tích hợp cái chức năng là tự động ngừng khi mà không phát hiện ra còn gì để xay nữa. Ngoài ra thì khi bật lên, chúng ta sẽ có một cái âm thanh motor khá là mạnh mẽ và êm ái. Khi mà chúng ta giảm tốc độ xay như này, tăng lên thì nó sẽ như thế này. Đó. Và khi mà đổ cà phê vào thì tốc độ xay rất nhanh, nó chỉ rơi khoảng tầm 7 đến 8 giây cho khoảng 15 đến 20 gram cà phê. Gạt 2 lần, hết toàn bộ những vấn đề động cả và tắt máy đi. Đấy là một cái quy trình hoạt động cơ bản của Sculptor 078. Ok, và bên trên là toàn bộ những cái trải nghiệm của mình trong một cái khoảng thời gian ngắn 2-3 ngày đối với cả chiếc Thammo Sculptor 078. Nói chung là mình nghĩ để mà khám phá hết ra những cái điểm mạnh, điểm yếu, những cái vấn đề còn tồn động trong workflow của một sản phẩm thì mình sẽ cần nhiều thời gian hơn để trải nghiệm nó. Nhưng mà nhìn chung thì chúng ta không thể không hài lòng với một sản phẩm như thế này được. Một cái thiết kế rất là đẹp, một cái chất lượng build cực kỳ chắc chắn, cực kỳ cao cấp. Ngoài những cái yếu tố mang tính gọi là high-end cao cấp như là cái khả năng chỉnh RPM Thammo ứng dụng vào cái chiếc scooter của mình, thì những cái điểm rất là đặc trưng của Thammo nó cũng được gắn liền vào cái chiếc scooter này, như là cái lưỡi xay Hybrid Ghost này, hay là những cái yếu tố như là cái nắp chỉnh như này. Tất cả nó khiến cho cái chiếc scooter của chúng ta là một cái sản phẩm thực sự hoàn thiện và mang dấu ấn của nhà sản xuất. Vậy còn gì để bàn về cái chiếc máy xay này nữa? Thì câu trả lời là còn. Vấn đề cuối cùng mà chúng ta sẽ phải tìm hiểu là cái giá mà chúng ta phải trả cho cái chiếc máy xay này là bao nhiêu. Thì theo mình được biết nó sẽ rơi vào khoảng 16 triệu. Holy shit. Thì chúng ta lại có thêm một cái câu chuyện nhỏ nữa để bàn đến. Đầu tiên là về Thammo và tệp khách hàng của họ. Thì Thammo từ xưa đến giờ đã quá quen thuộc với những chiếc cối như là C2, C3 hay là những cái dòng phễu của họ, những cái bình cold brew, những cái ấm rót Thammo Electric. Tất cả nó đều là những cái sản phẩm thuộc cái dòng entry level, rất dễ tiếp cận, giá thành hợp lý, build tốt. Và khi mà họ chuyển mình sang những cái dòng cối xay đắt một tí, chẳng hạn như là dòng Chestnut X có giá khoảng tầm 4 đến 5 triệu thì nó đã không phải là thành công của Thammo rồi. Câu hỏi là 16 triệu cho một chiếc máy xay điện như thế này, khách hàng Thammo có mua không? Giống như Toyota muốn sản xuất xe xịn thì họ phải đẻ ra một brand khác, đấy là Lexus. Và trên thế giới đã có rất nhiều những câu chuyện tương tự rồi. Đấy sẽ là một cái câu hỏi cần thời gian để trả lời. Việc của Thammo là làm sao để thuyết phục khách hàng của mình bỏ ra 16 triệu mua một chiếc máy xay. Câu chuyện tiếp theo là chúng ta bỏ 16 triệu ra chỉ để mua một chiếc cối xay chỉ xay được mỗi pour over, cold brew hay là French press, liệu có đáng hay không? Trong khi đối với cả người Việt Nam thì cái nhu cầu uống cà phê đậm nó rất là cao, thì nhu cầu espresso gần như là không thể thiếu đối với cả những cái máy xay rồi. Mình nghĩ nó cũng sẽ gặp những cái vấn đề đối với cả cái tệp khách hàng là những người sẵn sàng bỏ mấy khoản tiền khá là lớn, còn tầm 16 triệu ra để mua một chiếc máy xay chủ yếu là để phục vụ hand brew. Còn tất nhiên mình không nghĩ là có cái giá 16 triệu là đắt so với một cái sản phẩm như này, nó thực sự rất là tốt. Vậy còn bạn nghĩ sao về mức giá của Thammo Sculptor 078? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần comment nhé. Còn nếu mà bạn muốn trải nghiệm, bạn muốn cảm nhận rõ hơn về cái giá của mình bỏ ra là 16 triệu nó sẽ xứng đáng như thế nào ấy, thì bạn có thể qua iCup hay là Thammo Việt Nam để trải nghiệm cái sản phẩm này, vì mình sẽ giảm nó lại trong vòng 1-2 hôm nữa thôi. Còn bây giờ trước khi tắt video, hãy để lại một like và một subscribe nếu bạn thấy nội dung hay và thú vị. Bật nút chuông thông báo lên để nhận những cái thông báo mới nhất về những cái nội dung mới nhất mà Espresso sẽ sản xuất nhé. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.